Okay, so let's start talking about writing task one. We continue talking about writing task one. And last Friday, I provided you with some useful language for organizing paragraph one, which is a paraphrase of the question, and paragraph two, an overall statement of the trends or the main features. In other words, we call it an overview for short. So you are going to choose one of these structures for paragraph one, one of these structures of your preference for paragraph two, and try to practice again and again with that, with your structure of preference until you think you feel comfortable using it and until you feel you can internalize it. So that is for paragraph one and paragraph two of the essay. For paragraphs 3 and 4, I provided you with a lot of useful language. And the language that I provided you last week was specifically for data-driven diagrams, including charts, graphs, and tables. And we focus a lot on comparison language. I introduced to you these structures. We talked about comparison structures, including comparatives and superlatives. We talked about how to express approximation instead of exact numbers. We also talked about different ways of describing proportions and percentages. So instead of using a percentage, we can use a fractional expression alternatively, right? And we talked about reporting structures. So that is what we learned last week. Today, I am going to continue with data-driven diagrams, still graphs, charts, tables. But these diagrams, or these graphs, charts, and tables, describe trend. Okay? So speaking of trends, we talk about upward trend, downward trend, stable trend, or fluctuating trend. So let me quickly show you a diagram so you have a better idea of what a trend is. So for example here, you see this is a line graph, right? And 4 lines representing 4 kinds of fish and meat: chicken, beef, lamb, and fish. So by trend, I mean, so look at the red line, for example. You see a trend here. It goes up over time. And this line should represent an upward trend. Conversely, this green line represents a downward trend because you see it's going down over the period, right? But for the purple line, it doesn't clearly increase or decrease, but it kind of remains quite stable over this period of time. So these lines should represent different trends. So that's a bit about trends. Now let's talk specifically about language that you can use to describe an upward trend. In this table, I have categorized the vocab items into 2 groups: verbs and nouns. A good writer is somebody who can switch from using verbs to using nouns, from using adjectives to using verbs.
adverbs every here and there during your writing process. Okay? Don't use verbs only. Don't use nouns only either. Try to diversify your language use when it comes to word forms or word class. So in the verb section, I am listing all the verbs here, and for any verbs which have a corresponding nouns, I'm noting them here. So you see here, in order to describe an upward trend, we have rise, increase, go up, climb, jump. So these describe neutral increase. Thầy đang nói ở đây là thầy đang chia làm hai cột, động từ và danh từ nhé. Và nếu như động từ nào có danh từ corresponding cho nó, tương ứng cho nó, thì thầy sẽ viết ở cột bên nouns. Còn nếu không có thì có nghĩa là chúng ta sẽ không sử dụng được danh từ cho từ đó. Và nếu các con để ý là trong mỗi một cái cột này thầy cũng nhóm, mặc dù thầy đã nhóm nó vào là verbs khác nhau cho upward trend và verbs cho downward trend rồi, nhưng trong mỗi một cái nhóm của verbs cho upward trend này thầy lại nhóm vào, nếu các con để ý thì rise, increase, go up hay climb, nó là những từ làm sao nhỉ? Nó là những động từ mang tính chất trung tính, có nghĩa là nó chỉ diễn tả là nó tăng thôi, nó không muốn diễn tả sự tăng đấy là tăng ít hay là tăng nhiều, tăng mạnh hay là tăng không mạnh, đúng không? Thì đấy, mình có cái nhóm này, mình có cái nhóm đấy là để thể hiện sự tăng nhưng mà neutral increase, hoặc mình không muốn đưa thêm một cái comment nào vào trong cái sự tăng hay giảm đấy. Nhưng bắt đầu từ bên dưới con sẽ thấy này: jump, surge, boom, rocket, expand. I think I should add expand here. Expand là một từ cũng trung tính thôi. Nhưng khi con sang thấy jump, surge, boom, rocket, lúc đấy con sẽ thấy bắt đầu nó mang tính chất gì rồi? Nó mang tính chất tăng mạnh, đúng không? Jump mà, nhảy vọt lên, surge cũng là nhảy vọt lên, boom là bùng nổ, hay là rocket là giống như kiểu là cái tên lửa nó phóng lên đấy, đúng không? Để thể hiện sự tăng rất là mạnh. Ở đây có double hay là triple thì thầy không bàn nữa, bởi vì cái đấy số liệu của nó rất là rõ ràng rồi. Nếu như con phát hiện thấy là cái sự tăng đấy là tăng gấp đôi hay là giảm một nửa, giảm thì sẽ bên này, tăng gấp đôi hay tăng gấp 3 thì mình sẽ có dùng các động từ tương ứng. Và đây, nếu như con muốn dùng danh từ cho nó thì mình sẽ dùng bên này. Ví dụ rise, động từ rise có danh từ là rise, động từ increase có danh từ increase, động từ go up mình sẽ không có danh từ cho go, nhưng mình có thể thay bằng growth. Ở đây mình có thể grow ở đây nữa. Hay climb thì không có, expand thì ở bên này mình sẽ có tương ứng là expansion, đúng không? Đấy là để mô tả upward trend cho xu hướng tăng. Ngược lại với xu hướng giảm thì con sẽ thấy có rất nhiều động từ trong đây, và lần lượt cũng chia ra là các động từ giảm nhưng mà giảm trung tính, cũng như là mình không comment về việc giảm nên giảm mạnh hay giảm nhẹ, mà mình có những động từ mà mình sẽ có giảm nhưng mà giảm rất mạnh chẳng hạn. Ở đây mình có fall, decline, decrease, reduce, dip, drop, go down. Tất cả những động từ này chúng ta đang không có mục đích comment về cái sự giảm đấy là giảm ít hay giảm nhiều. Xin lỗi, ở đây sẽ thêm một cái string contract cũng cho lên đây được. Tất cả những động từ này các con đã bao giờ nghĩ đến việc sử dụng những cái động từ như string hay là contract chưa, hay là dip chưa, hay là trước giờ vẫn cứ fall với cả decline hay decrease hay reduce thôi? Thì bây giờ mình biết là mình sẽ có thêm những cái phương án khác, nó sẽ làm cho ngôn ngữ của mình nó fancy hơn.
Nó mang tính chất là mình sử dụng những cái kiểu low frequency word hơn. Những cái bài nào mà cứ sử dụng là high frequency word ấy, có những động từ mà tần suất nó xuất hiện nhiều ấy. Ví dụ thầy giả sử như a lot of hay là many hay much là những cái mà cái tần suất của nó xuất hiện rất là nhiều thì nó gọi là high frequency. Thì cái việc mà mình để đạt được điểm cao thì mình phải sử dụng những cái lower frequency words. Ví dụ thay vì dùng a lot of, ví dụ thầy nói nhé, tôi đi thăm cái bãi biển đấy rất nhiều lần rồi, a lot of times rồi, thì thầy sẽ không nói a lot of times nữa mà phải nói multiple times. Thì cái multiple ấy, nó là cái từ mà cái lower frequency và cái khả năng nó raise được cái bao điểm của mình lên tốt hơn. Đây là những động từ mang tính chất mô tả xu hướng giảm nhưng không comment về nó giảm nhiều hay giảm ít. Còn bên dưới này con sẽ thấy slump, plunge, plummet và nosedive đều là 4 động từ để mô tả giảm nhưng giảm rất mạnh. Slump và plunge đều nghĩa là giảm mạnh, và plummet để mô tả một cách hình ảnh hơn thì con sẽ thấy nó giống như kiểu là một người đứng ở trên một đỉnh núi xong rồi nhảy xuống, và plummet nghĩa là tụt thẳng đứng xuống, rơi xuống theo phương thẳng đứng thì cũng nghĩa là giảm rất là mạnh. Hay nosedive cũng như vậy, cái máy bay đang bay nó mất lái đâm nhào xuống biển, đâm nhào xuống một cái dãy núi thì đấy là nosedive. Thầy mô tả hình ảnh như vậy không có nghĩa là các con phải nhìn thấy nó đang từ 100% nó giảm xuống còn 0% thì mình mới sử dụng plummet hay là sử dụng nosedive. Tất cả những từ slump hay plunge, plummet hay nosedive nó chỉ mang tính chất tượng trưng. Có nghĩa là ví dụ các con thỉnh đây, để xem nào. Tuy nhiên ở đây thì ở đây nhé, con nhìn vào đây này, từ năm 1979 năm 1984 ở cái đường viết này, con nhìn thấy cái này này, đó. Nếu như mà các con mà nhìn thấy một cái đường mà nó giảm tụt mạnh như thế hay tăng mạnh như vậy, đấy là lúc mà mình bắt đầu có thể nghĩ đến việc sử dụng những cái động từ như là